Trong thế giới hải tặc của bộ truyện tranh nổi tiếng One Piece, Shanks là một trong tứ hoàng mang dáng vẻ hào sảng, nụ cười rộng mở nhưng khi cần thiết là có thể khiến cả chiến trường nín lặng chỉ bằng một ánh mắt. Hào hoa nhưng không hời hợt, điềm đạm nhưng cực dứt khoát. Shanks mang trong mình hai thái cực tưởng chừng mâu thuẫn nhưng lại hòa quyện một cách hoàn hảo. Thật thú vị, trong League of Legends cũng có một Shanks như vậy. Shanks của thế giới eSports cũng sở hữu vẻ ngoài trầm ổn, đôi lúc là nụ cười rất đời, nhưng một khi đã bước lên sân khấu, anh lập tức trở thành một trong những người đi đường giữa bản lĩnh và chắc tay nhất LPL nói riêng lẫn MSI 2025 nói chung. Xử lý mạch lạc, quyết đoán, bình tĩnh, như thể đã quá quen với áp lực. Dẫu vậy, hành trình của Shanks không hề bắt đầu từ ánh hào quang. Anh không có số phát điểm là một thần đồng hay được tung hô từ truyền thông sớm. Những gì mà Shanks có là từng bước tiến lặng lẽ trong màu áo các đội tuyển hạng 2, rồi dần khẳng định vị thế bằng chính sự kiên định và tinh thần cầu thị đáng nể. Và rồi MSI 2025, cái tên Shanks không còn là ẩn số thú vị hay là hiện tượng bất ngờ. Anh là trung tâm trong lối chơi của Anyone Legend và là lý do lớn nhất khiến đội tuyển này đi xa đến như vậy. Không có một pha debut chấn động, cũng chẳng được ví von là faker mùa 3 như Nike, càng không được bao bọc bởi ánh hào quang từ những tập thể hàng đầu như Xiaohu. Shanks bắt đầu sự nghiệp chuyên nghiệp một cách âm thầm trong mùa áo của Team WE vào năm 2020. Và rồi, mọi thứ dần rơi tự do. Giai đoạn LPL mùa hè 2022 đánh dấu bước trượt dài khủng khiếp nhất sự nghiệp của Shanks. WE khi ấy thiết lập chuỗi 16 trận thua liên tiếp, một trong những thành tích ám ảnh nhất lịch sử LPL. Đội tuyển từng là niềm tự hào của khu vực, giờ đây trở thành một cái tên khiến người ta nhắc tới là lắc đầu. Trong chuỗi ngày ảm đạm đó, không ai còn nhớ đến những cú solo kill hay những khoảnh khắc bình ổn nơi đường giữa. Tất cả chỉ còn là sự sa sút, là áp lực nặng nề từ dư luận, là cảm giác bất lực khi từng ván đấu trôi qua mà không tìm ra lối thoát. Từ chỗ bị nhấn chìm trong vòng xoáy tối tăm đó, Shanks không chỉ mất đi vị thế, mà dường như còn mất đi cả niềm tin. Người ta bắt đầu đặt dấu hỏi, liệu anh có thực sự đủ giỏi để trụ lại một đấu trường như LPL? Và nếu không thì tương lai nào đang chờ đợi đường giữa này vốn dĩ chưa từng được tôn hô. Nhưng đó chưa phải là dấu chấm hết. Với Shanks, hành trình chỉ mới vừa bắt đầu. Ngày anh khoác lên bộ đồng phục của Anyone Legend, nhiều người khi đó còn chẳng thèm quan tâm. Đội hình Anyone Legend 2024 và kể cả 2025 cũng vậy, chỉ là tập hợp những lão tướng bị ghẻ lạnh. Nào có hào nhoáng như Invictus Gaming hay Jindong để nhận được sự quan tâm. Thế nhưng điều khi giới chuyên môn phải bắt đầu nhìn lại cách Anyone Legend, đó là khởi đầu Split One LPL 2025. Đứng đầu vòng bảng, cán đích với vị trí áo quân chung cuộc. Đây không còn là một đội tuyển vô danh, mà đã thực sự trở thành ngựa ô của giải đấu. Và cứ như thế, một tập thể đủ bản lĩnh để thách thức mọi hệ thống đã được định hình. Trung tâm của cuộc trỗi dậy đó không ai khác chính là Shanks. Split 2 thậm chí còn chứng kiến một phiên bản Shanks hoàn thiện hơn. Một cá nhân không chỉ chơi ổn định mà thật sự bùng nổ. Với 12 tướng được sử dụng chỉ trong 16 ván đấu tại playoff, trải dài từ pháp sư cấu rỉa, sát thủ dùng sát thương cho tới các chất tướng đấu sĩ hay xạ thủ. Shanks cho thấy khả năng thích nghi và ứng biến khắc nghiệt của thể thức này trở thành một lợi thế chiến thuật. Quan trọng hơn cả, lối chơi của Shanks cực kỳ thông minh và khôn khéo. Kỹ năng cá nhân của anh trong mùa giải này gần như không để lộ điểm yếu. Anh kiểm soát đường giữa cực kỳ tốt, thắng đường hoặc chết là luôn giữ thế cân bằng trước đối thủ top tier. Quan trọng hơn, khả năng di chuyển, chọn vị trí trong giao tranh và ra quyết định trong các tình huống then chốt của Shanks là lý do lớn giúp Anyone Legend giữ được cấu trúc chiến thuật rõ ràng trong mọi ván đấu. Đặc biệt, khả năng phối hợp cực kỳ ăn ý cùng với người đi rừng Tarzan đã tạo nên một trục mid rừng cực kỳ đáng gờm. Nếu Tarzan là người mở màn bằng những pha đi ngang thông minh, Shanks luôn là người kết thúc với độ chuẩn xác và sát thương tối đa. Cả hai cùng nâng đỡ nhau, một người dẫn lối, một người chốt hạ, tạo nên cặp đôi trung tâm hiệu quả nhất LPL. Nếu phải chọn cái tên nào thi đấu hay nhất tại đường giữa của LPL ngay bây giờ, chỉ có duy nhất Shanks xuất hiện. Xiaohu Rukyu không còn hào quang kẻ thống trị, Scout không duy trì được năng lực gánh độ như trước đây. Còn Nike làm số 1 đã quá lâu rồi, bây giờ chỉ có thể là Shanks. Chuẩn bị đặc biệt hả? Không có đâu. Tất cả những gì tôi có thể nghĩ ra đó là cứ chơi bình thường và tin tưởng bản thân lẫn đồng đội. Tôi nghĩ rằng mình đã trải qua nhiều chuyện tồi tệ hơn trong quá khứ. Bị chỉ trích giúp cho tôi tốt lên. Tôi đã từng thua 0-16 ở vòng bảng hồi còn khoác áo WWE đó. Làm gì có chuyện nào tồi tệ hơn được cơ chứ. Đó là cách mà Shanks thản nhiên đáp trả khi được hỏi mình sẽ làm gì khi đối đầu với Faker và Jovi, những đường giữa hàng đầu đến từ LCK. Trong lần đầu tiên được bước ra biển lớn, đối với một đường giữa từng góp mặt trong kỷ lục thua kinh hoàng tại giải quốc nội, nó không phải là cơ hội chứng minh vị thế hay đẳng cấp, nó là cơ hội để anh tận hưởng. Và quả thực, trên sân khấu ngập tràn ánh đèn của Vancouver, Shanks
cứ thể hiện hết những nét tinh hoa nhất trong lối chơi của mình, chưa từng một lần thua đường. Xin nhấn mạnh lại một lần nữa, Shank chưa từng một lần thua đường tại MSI. 5 của solo kill, mọi chỉ số như CS và kinh nghiệm dẫn trước đối thủ tại phút 15 đều nhỉnh hơn. Tất cả đã nói lên khả năng landing vô cùng khủng khiếp từ đường giữa Anyone Legend. Trong trận đấu BO5 chạm trán với Gen.G, Shank đã cho Chovy lần đầu được nếm trải cảm giác khó khăn khi đi đường. Bước vào giao tranh, Shank cũng khiến đội hình nhà đương kim vô địch giải đấu phải bấn loạn trước khả năng ra vào nhịp nhàng, kết hợp với xử lý kỹ năng không một thao tác thừa. Hãy nhìn cách mà Akali của Shank trong ván 3 để giúp Anyone Legend lật ngược tình thế trong một pha giao tranh tưởng chừng như nắm chắc phần thua. Ngay tại khu vực hang rồng, một mình Tarzan đang phải đứng cao nhằm tranh chấp trừng phạt sau người đi rừng của Anyone Legend nhanh chóng bị hạ gục sau khi ăn 1 tỷ CC từ đội hình Gen.G. Sau đó, Vi của Canyon cùng Ampesa của Kin đoạt mạng Varus trong tay Hope chỉ trong vòng chưa đầy 3 giây. Mất 2 người bao gồm chủ lực. Bạn nghĩ Shank cùng đồng đội sẽ rút về ư? Không. Đường giữa Anyone Legend chấp lấy thời cơ tuyến đầu đối thủ đã lao lên quá cao để xâm nhập vào tuyến sâu trong chốc lát. Sắc chiêu hoàn hảo lần 1, vừa hạ gục Vi, vừa làm công cụ tiếp cận, sau đó dùng bom khói quấy nhiễu, tìm đến hạ sát Talia trong tay Chovy, rồi tiếp tục nhắm vào Ziggs của Ruler. Đó chính là cách mà sát thủ đơn độc của Shank đánh tan hậu tuyến của Gen.G. Anyone Legend sau đó để thua đầy tiếc nuối và không thể bước đến chung kết nhanh thắng. Tuy nhiên, cả thế giới có lẽ đã phải nhìn nhận họ bằng một ánh mắt khác. Anyone Legend mới là niềm hy vọng lớn nhất của LPL tại giải đấu này, thay vì Billy. Và chỉ có Shank mới đủ sức chơi đôi công song phẳng với những đường giữa máu mặt đến từ Hàn Quốc. Điều này càng được củng cố hơn sau trận thắng trước đối thủ đồng hương tại nhánh thua. Đơn giản là một màn hủy diệt tuyệt đối từ Shank và những người đồng đội. Anyone Legend tiếp tục hành trình của mình tại MSI bằng một chiến thắng chóng vánh 3-0. Kết quả trận đấu này không khiến nhiều người ngạc nhiên. Xong, ta hãy tập trung nhìn vào cuộc đối đầu giữa Knight và Shank. Kẻ thống trị đường giữa LPL nửa thập kỷ buộc phải phân cao thấp với một tân vương đường giữa trong thế game một mạng. Nhưng cuối cùng kinh nghiệm không giúp Knight giành được chiến thắng. Đường giữa Philly đã hấp tấp trong rất nhiều pha xử lý. Còn Shank ở một trạng thái ung dung bình thản hơn, hoàn toàn bỏ xa người đàn anh. Phút thứ 6 của ván 3, Akali trong tay Knight chủ động lao lên dồn sát thương vào Annie của Shank nhằm tìm kiếm mạng solo kill. Mọi chiêu thức Knight sử dụng đều chuẩn xác, nguy cơ Annie bị hạ gục đang đến gần. Song người ta vẫn không thấy Shank tung ra cú tốc biến nhằm bỏ chạy. Đó là bởi Shank biết Akali không thể đủ sát thương dứt điểm, và quả thực anh đã đúng. Tưởng là gà hóa ra lại là thóc. Knight tốc biến vào thềm trụ cố gắng hạ gục Shank. Xong, người bị lên bảng đếm số cuối cùng lại là chính mình. Không thể trách Knight nóng vội, bởi đó là điều mà một tuyển thủ cần phải làm trong trường hợp đội đã dựa lưng vào vực thẳm. Tuy nhiên Shank không phải là tay mơ, càng không phải dạng đường giữa sẽ thiếu đi sự tập trung trong những trận đấu lớn. Đối với một tuyển thủ mà từ khi bắt đầu sự nghiệp chỉ toan những ông lớn trải chiếu hoa mời gọi, Knight có lẽ chưa bao giờ hiểu được cảm giác gần với vực thẳm như Shank. Thất bại đau đớn nhất của Knight là thất bại trên đỉnh vinh quang. Còn với Shank, anh đúng nghĩa là đi lên từ con số âm. Ở thời đại liên minh càng ngày càng có sự vươn lên mạnh mẽ từ những đội underdog. Một người luôn khát khao chinh phục như Shank rõ ràng sẽ phù hợp để làm kẻ đứng đầu hơn là Knight. Trong hoàn cảnh tưởng chừng là tuyệt vọng nhất, Shank không còn cách phản kháng hay than thân trách phận khi sự nghiệp rơi vào đáy vực. Không một lời thanh minh, không cần đến những tuyên bố gây chú ý. Anh chỉ lặng lẽ thi đấu như một người hiểu rõ rằng nếu mình không thay đổi thì không ai có thể làm điều đó thay. Từng ván đấu sau cánh gà, từng trận tập vô danh trong đội hình bị đánh giá thấp, Shank vẫn bền bỉ rèn giũa kỹ năng, suy nghĩ lại từng bước đi và học cách trở nên vững vàng hơn sau mỗi thất bại. Thậm chí Shank còn cẩn thận tới mức cố tình cài đặt role khi chơi game bằng tiếng Hàn để giống 100% khi huấn luyện trên rank. Có lẽ cũng bởi đã từng nếm trải cảm giác bất lực đến tận cùng, anh mới hiểu được giá trị của sự kiên nhẫn và khả năng chờ đợi thời cơ. Khi trở lại cùng Anyone Legend, Shank không mang dáng dấp của một ngôi sao vừa được thổi phồng, mà là một tuyển thủ hiểu rõ giới hạn của mình và biết cách làm chủ những gì mình giỏi, rồi để những pha thi đấu lặng lẽ và chính xác lên tiếng. Có một điều ít người biết, tuổi thơ của Shank không hề bằng phẳng. Anh không học hết cấp 3, không thi đại học, chưa từng trải qua hệ thống đào tạo bài bản như nhiều đồng nghiệp cùng trang lứa. Trong lần ký tặng người hâm mộ đầu tiên, anh đã phải mất một lúc để có thể viết cho tròn chữ. Nhưng chưa khi nào Shank phủ nhận điều đó. Anh không hề tự ti, cũng không phô trương, chỉ đơn giản là chấp nhận nó như một phần của mình để sống chân thành và trọn vẹn. Trong một thế giới mà ánh đèn sân khấu đôi khi là thứ khiến người ta đánh mất phương hướng và lóa mắt, Shank chọn cách bước từng bước nhỏ, chậm mà chắc. Và có lẽ chính sự chân thành đó, cùng với một ý chí không dễ bị lay động, để giúp anh tìm lại được ánh sáng vào đúng thời điểm. Anyone Legend không mưu cầu một ngôi sao hào nhoáng. Họ cần một người hiểu bản thân mình là ai và sẵn sàng
đặt đội tuyển lên trên hết. Và Shank sau tất cả là một người như vậy. Shank ở hiện tại chính là niềm hy vọng mới và là nhà vua mới của đường giữa LPL.